Chồng tôi là một ngư dân. Hôm nay anh ta câu cá xong về nhà nói với tôi vợ. Hôm nay tôi bắt được một con cá lớn, buổi trưa hầm cho em ăn. Câu nói này khiến tôi bắt đầu nghi ngờ. Người trước mắt có thể không còn là chồng tôi nữa. Bởi vì con người thật chắc chắn anh ta không thể nào quên được. Tôi lớn lên không ăn cá. Tôi và chồng kết hôn được 3 năm. Trong 3 năm qua, mỗi đêm câu cá anh ấy đều không về nhà. Tôi không bao giờ nghi ngờ anh ta. Bởi vì người ta nói đàn ông câu cá sẽ không lừa dối. Nhưng lần này thì khác. Hắn bỏ công cụ xuống, nhặt cá bên bồn rửa. Một bên có một cái không có cái nào hỏi vợ. Hôm nay muốn ăn hấp hay là ôm? Tôi nổi da gà. Đứng dậy đi tới trước mặt hắn, cẩn thận nhìn hắn. Mặt hay mặt kia? Chỉ là cả đêm không ngủ, thêm một bữa quầng thâm mắt thôi. Râu cũng mọc ra. Nhưng mà hắn cho dù mệt mỏi trở lại, cũng không thể không nhớ. Tôi chưa bao giờ ăn cá. Sao lại nhìn anh như vậy? Em lớn lên không ăn cá. Anh quên rồi, sắc mặt hắn có chút cứng đờ. Ngẫu nhiên tránh ánh nhìn trực tiếp của tôi, như thể đang che giấu sự xấu hổ. Làm sao anh có thể quên được? Chỉ là lần này hiếm khi câu được một con lớn, không thể không muốn em nếm thử. Tôi vẫn còn chút nghi ngờ, tiếp tục hỏi hắn Trần Hàng. Ngày sinh nhật của em anh có nhớ không? Anh ta nói một cách ngẫu nhiên, đồ ngốc. Kiểm tra anh à? Sao thế? Nghĩ tôi không phải là chồng em sao? Vậy anh trả lời đi. Ngày 11 tháng 6 âm lịch ngày 13 tháng 5. Làm sao anh không nhớ được sinh nhật em? Câu trả lời đúng. Em thích ăn gì nhất? Thật sự không có cách nào với em thích nhất là hộp chiên do mẹ chồng làm. Vợ chồng già còn đến bộ này nữa. Đi rửa mặt đánh răng đi. Tôi đang định quay lại và đi vào phòng tắm. Kết quả hắn lại đột nhiên nói một câu, làm tôi suýt trượt chân. Đúng rồi, nếu em không ăn, chờ anh dọn xong cá, gửi cho mẹ em đi. Nhưng Trần Hằng thật sự không thể không biết. Mẹ tôi mất khi tôi còn rất nhỏ. Khoảnh khắc này tim tôi hẫng một nhịp. Người trước mắt tuyệt đối không phải là chồng tôi. Mặc dù anh ấy có thể nói ngày sinh của tôi và món ăn yêu thích của tôi, nhưng không thể nào anh ấy không nhớ mẹ tôi đã đi rồi. Thế nên Trần Hằng trước mắt này rốt cuộc là ai? Mục đích của hắn là gì? Chồng thật của tôi giờ đang ở đâu? Tôi nhìn hắn. Lúc này hắn đang tập trung thu dọn cá, nhưng tôi nhìn thấy một vết lõm trên mặt anh ta. Một cái nhìn như vậy là Trần Hằng thật tuyệt đối sẽ không có. Tôi cố giữ bình tĩnh hết mức có thể. Tôi không thể cãi nhau với anh ta, càng không thể để anh ta nhìn ra tôi có một tia nghi ngờ. Tôi vào nhà vệ sinh giả vờ như không có chuyện gì xảy ra, thuận tay liền khóa cửa lại. Sau đó lấy điện thoại ra, sẵn sàng gửi tin nhắn cho bạn câu cá của chồng. Chồng mỗi tuần câu cá đêm đều là cùng anh ta. Tôi cũng có thông tin liên lạc của anh ấy. Kết quả mở WeChat, đã có 6 tin nhắn. Tất cả đều là chưa đọc. Chị dâu Hằng ca đã về nhà chưa? Có một điều tôi không biết phải nói với cô như thế nào. Sợ làm cô sợ. Tôi luôn cảm thấy Hằng ca sáng nay thật kỳ lạ, giống như thay đổi một người. Sáng nay khi tan làm, tôi hút thuốc. Hằng ca đột nhiên nói bảo tôi cho hắn một điếu. Tôi biết anh ta không bao giờ hút thuốc. Kết quả trên đường về liên tục hỏi tôi xin 3 điếu. Tôi còn trêu chọc anh ta vì sao đột nhiên hút thuốc lá. Có phải cãi nhau với chị dâu không? Kết quả anh ta nói anh ta sao dám cãi nhau. Xem tôi không về nhà chăm sóc tốt cho anh ta. Lúc đó biểu cảm của anh Hằng thật sự rất đáng sợ. Và với sự hiểu biết của tôi về Hằng ca, bình thường anh ta tuyệt đối không thể nói những lời như vậy. Nhưng dù sao tôi cũng là người ngoài, không nói nhiều. Điện thoại tiếp theo của tôi gần như không cầm chắc được. Phải, Trần Hằng luôn rất dịu dàng và chu đáo với tôi. Là người đàn ông tốt. Hắn không hút thuốc, không uống rượu, bình thường thậm chí không có một lời chửi thề. Mấy năm nay sở thích duy nhất của hắn là câu cá. Trước khi anh ta đi câu cá hôm qua, mọi thứ đều bình thường. Làm sao có thể sau khi trở về giống như một con người khác? Ngay cả sở thích của tôi không nhớ gì về cái chết của mẹ tôi đoán vấn đề nhất định là do hôm qua. Trong quá trình câu cá đêm, tôi lập tức trả lời tin nhắn cho Lương Nghị. Tối qua các cậu đi câu cá, có chuyện gì bất thường xảy ra không? Vẫn chưa đợi được câu trả lời của Lương Nghị, tay nắm cửa nhà vệ sinh đang xoay điên cuồng. Cái kia giả Trần Hằng ở bên ngoài gõ cửa. Làm thế nào để em tin anh? Muốn anh nhảy từ trên lầu xuống sao? Sao lại khóa cửa? Nhà mình còn khóa cửa. Đang phòng hờ ai vậy? Giọng điệu của hắn rõ ràng có chút không kiên nhẫn. Tôi lập tức nói chuyện với sự lạnh lùng, xóa tin nhắn. Sau đó giả vờ như không có chuyện gì mở cửa. Vô tình khóa rồi, nhân tiện, không phải anh đang dọn cá sao? Xong chưa? Mẹ em đã ăn con cá anh câu, chắc chắn sẽ lại khen anh hiếu thảo. Kết quả hắn nhíu mày. Em đang nói cái gì vậy? Mẹ đã mất nhiều năm rồi. Ăn như thế nào? Tôi chỉ nghĩ vài ngày nữa là thanh minh, gửi đến mộ bà ấy. Thờ phượng thật tốt. Tôi bị mắc kẹt trong một thời gian. Tôi nghi ngờ anh ta không quên chuyện mẹ tôi mất. Chẳng lẽ thật sự là tôi nghĩ nhiều quá sao? Nhưng là tin nhắn của Lương Nghị và hành sáu bất thường của hắn. Chuyện gì vậy?
Tôi cố tình giả vờ như không có chuyện gì đến gần anh ta. Tại sao trên quần áo của anh có mùi khói nồng nặc như vậy? Anh bắt đầu hút thuốc rồi. Hắn bất đắc dĩ lắc đầu. Thật sự không thể giấu được gì với em. Em cũng biết 2 năm này tình hình không tốt. Cấp trung của công ty đều bị sa thải. Áp lực của anh cũng rất lớn nên bắt đầu hút. Nhưng em yên tâm, anh chắc chắn không hút thuốc ở nhà. Vợ ơi, anh sẽ nhanh chóng điều chỉnh lại. Chỉ hy vọng là một người vợ, em có thể hiểu cho anh. Có thể tin anh, được chứ? Khi anh ấy nói vậy, trông thật sự là từ tận đáy lòng, khiến tôi không khỏi hoài nghi lúc trước đều là mình nghĩ nhiều. Anh ấy ôm chặt tôi trong vòng tay. Cuối cùng tôi cũng giơ tay lên sờ đầu anh ta, chọn cách xóa bỏ những nghi ngờ trong lòng. Lúc này giọng nói uy chất đột nhiên không nhớ được. Tôi lấy điện thoại ra, Adi người gọi là Lương Nghị. Trần Hàng cũng nhìn thấy rồi, sắc mặt hắn đột nhiên chìm xuống, hỏi tôi một cách nghiêm túc, tại sao hắn lại gọi cho em? Em cũng không biết, tôi vô thức nói dối. Không có chuyện vừa rồi Lương Nghị gửi tin nhắn cho tôi, nói với anh ta Trần Hàng lại trực tiếp đoạt điện thoại của tôi. Treo điện thoại đi, em block anh ta đi. Sau này đừng liên lạc với người này nữa. Nói xong cũng không đợi tôi phản ứng, anh ta trực tiếp xóa uy chất Lương Nghị. Tôi không hiểu tại sao. Hắn mặt đen nói với tôi, tối qua anh vô tình phát hiện ra trong album điện thoại của hắn có rất nhiều ảnh của em. Mỗi lần chúng ta cùng nhau ra ngoài ghi âm, hắn lén chụp. Hắn thậm chí còn có cả ảnh em đang ngủ trong xe. Anh mới nhận ra, thằng khốn này từ lâu đã động tâm tư như vậy với em rồi. Tôi vạch trần anh ta ngay tại chỗ. Hắn vẫn luôn ngụy biện không thừa nhận. Tôi coi như không còn anh trai này nữa, sau này sẽ không qua lại với anh ta. Hắn có thể quấy rối em, nhưng bất kể hắn nói gì, hãy nhớ đừng tin một lời nào. Sau khi nghe những lời này của anh tôi lập tức đối với nhân cách của Lương Nghị tạo ra những nghi ngờ sâu sắc. Theo mô tả của Trần Hàng vừa rồi, có thể giải thích ở một mức độ nhất định tại sao Lương Nghị lại đột nhiên nói xấu Trần Hàng. Bởi vì hắn biết Trần Hàng sẽ quay lại giải thích sự thật cho tôi. Vì vậy, hãy bắt đầu trước, gửi uy chắc kích động tình cảm giữa tôi và Trần Hàng. Trần Hàng thấy tôi do dự, đột nhiên trở nên cáu kỉnh. Có chuyện gì vậy? Em không tin những gì anh nói nữa sao? Anh cứ tưởng dựa vào tình cảm giữa chúng ta, em sẽ không ngần ngại tin anh. Vậy hôm nay em bị sao vậy? Đã thử thách anh kể từ khi anh trở về, làm thế nào để em tin anh? Muốn anh nhảy từ trên lầu xuống sao? Nói rồi hắn đi. Tôi vội vàng cầu thả. Anh điên rồi. Em không tin. Tôi chỉ có thể dùng cái chết để chứng minh mình vô tội. Nếu không thì sao? Vợ tôi không tin tôi nữa. Tôi sống cũng không có ý gì với tôi. Lương Nghị chỉ là bạn tốt của chồng tôi thôi. Giữa anh ấy và chồng tôi chắc chắn chọn tin tưởng chồng tôi. Mặc dù màn trình diễn của anh ấy tối nay thực sự rất khác thường, rất nhiều hành xấu đều không giống như Trần Hàng có thể làm được, nhưng tôi chỉ có thể ép mình. Giải thích là gần đây anh ấy thực sự bị áp lực quá nhiều. Được rồi, anh là chồng em tự nhiên tin anh. Cũng mệt rồi, em sẽ xả nước cho anh, đi tắm đi. Mỗi lần thành công về đều ngâm mình tắm giả mệt mỏi. Nói xong tôi vào phòng tắm đổ nước cho anh ta. Đó là khi tôi nhận thấy, rõ ràng là có một chút sợ hãi trên mặt anh ta. Anh ấy nói không một cách khác thường. Không cần, anh không muốn ngâm, chỉ cần tắm là được rồi. Tôi tưởng anh ta vẫn còn giận tôi. Không phải lần nào anh về cũng phải ngâm sao? 2 ngày này làm mát, bạn ở ngoài trời cả đêm, cơ thể lạnh hết rồi, đừng bị cảm nữa. Vẫn là ngâm một chút đi. Kết quả, hắn lại đột nhiên hét lên một câu, tôi đều nói không ngâm. Cô đã xong chưa? Dường như động rất nhiều khí. Tôi đã bị anh ta quát, đứng tại chỗ nửa ngày không phản ứng lại. Trần Hàng trước kia đừng nói là quát tôi nữa, nói chuyện với tôi đều rất dịu dàng. Huống chi tắm vốn là thói quen nhiều năm của hắn. Bảo anh ta ngâm một chút cũng là vì lợi ích của anh ta. Tại sao hôm nay hắn lại đột nhiên chống lại tắm? Tôi không nói một lời nào, rời khỏi nhà vệ sinh, vào phòng ngủ. Hắn làm tôi tức giận, vội vàng chạy tới giải thích cho tôi, vợ đừng giận nữa. Anh không cố ý la em, anh nghĩ tắm quá chậm trễ. Cuối tuần này anh muốn đưa em đi ăn chút gì ngon. Tôi mê mông, tôi hầu như không nói chuyện với anh ấy cả ngày. Buổi tối 2 người nằm trên giường, anh ấy nói chúc ngủ ngon với tôi như thường lệ. Yêu em. Tôi cũng gần như ngủ thiếp đi. Ngủ đến nửa đêm, tôi mơ hồ bị một tiếng hét đánh thức. Vợ ơi cứu anh với. Vợ ơi, anh là Trần Hàng, cứu anh với. Tôi tỉnh dậy và ngồi dậy. Người đàn ông phát hiện ra âm thanh ở ngay cạnh gối là tiếng hét của Trần Hàng. Hắn nhắm mắt lại, lông mày nhăn nheo, đổ mồ hôi, như gặp ác mộng. Trong miệng cứ gọi vợ. Cứu anh. Vợ ơi, cứu anh với. Tôi lắc lắc cánh tay anh ấy. Dậy đi, anh đang gặp ác mộng. Nhưng hắn vẫn nhắm mắt lại, nắm lấy cánh tay tôi, giống như nắm lấy ống hút cứu mạng. Vợ ơi cứu anh với, lạnh quá, anh không thở được. Em có ở đó không? Càng nghe tôi càng cảm thấy có gì đó không ổn. Dường như trong thân thể hắn có một người khác đang cầu xin tôi. Vợ, cứu anh với, ở đây lạnh và tối quá. Anh không ra được, em đến cứu anh được không?
Vậy hãy cho em biết anh đang ở đâu, chuyện gì đã xảy ra, anh nói cho em biết để em có thể cứu anh. Tiếng kêu của hắn càng lúc càng yếu ớt, hơi thở càng ngày càng nặng. Bỗng nhiên anh ấy im lặng. Tôi không thể nghe thấy tiếng thở. Tôi hỏi anh đang ở đâu. Lúc này trên giường Trần Hằng đột nhiên mở mắt. Tôi nhìn anh ta. Vẻ mặt anh ta trở nên lạnh lùng và nặng nề lạ thường. Hỏi tôi như một nụ cười, em đang nói chuyện với ai vậy? Nửa đêm, tại sao anh ta lại lén lút chạy xuống cầu thang sau lưng tôi, đốt hết quần áo của mình? Trạng thái toàn thân hắn phát ra, tất cả đều giống như người đã kêu cứu tôi trong giấc ngủ vừa rồi, hoàn toàn khác. Tôi ngập ngừng hỏi anh ta có phải anh gặp ác mộng không? Vừa rồi cứ nói chuyện trong giấc ngủ, hắn suy nghĩ một chút, sau đó hỏi tôi đã nói gì. Anh không nhớ, em cũng không nghe rõ. Tôi vô thức mơ hồ quá khứ, bởi vì tôi luôn cảm thấy Trần Hằng trước mắt. Và người vừa gọi tôi trong giấc mơ đó, không phải một mình. Ngày hôm sau khi tôi thức dậy, Trần Hằng đã đi làm rồi. Tôi ăn sáng và bắt đầu làm việc nhà. Mở tủ quần áo, tôi sửng sốt. Quần áo của Trần Hằng trong tủ quần áo đều biến mất hết rồi. Phản ứng đầu tiên của tôi là Trần Hằng bỏ nhà đi rồi. Tôi vội vàng gửi tin nhắn cho anh ấy, hỏi anh ta chuyện gì đang xảy ra. Quần áo của anh ta đâu? Hắn không bao giờ quay lại, gọi điện thoại di động cũng tắt máy rồi. Thật sự không có cách nào. Lên mạng kiểm tra điện thoại của công ty Trần Hằng. Kết quả quầy lễ tân của công ty Trần Hằng lại nói với tôi, công ty họ căn bản không có người như Trần Hằng. Cho đến tối, Trần Hằng đã về. Em yêu, anh về rồi, em đi đâu vậy? Tôi hỏi anh ta đi làm rồi. Thôi đi, tôi biết anh không làm ở công ty đó. Anh ấy có chút ngoài ý muốn. Em biết rồi, ai nói với em? Tôi gọi cho anh không gọi được. Tôi gọi cho quầy lễ tân của công ty anh. Cô ấy nói công ty căn bản không có người này. Hắn thở dài giận dữ. Nửa năm trước công ty sa thải nhân viên. Tôi bị sa thải. Hôm nay cả ngày đều phỏng vấn. Điện thoại hết pin rồi. Xin lỗi vợ. Anh biết không nên giấu em chuyện công việc, nhưng cũng không muốn em lo lắng với anh. Trong lòng tôi cũng có chút chua xót. Tôi không nhận thấy áp lực của anh ấy trong thời gian này. Có lẽ là bởi vì anh ta gặp phải khủng hoảng công việc. Nó giống như một con người khác. Chúng ta là vợ chồng, chẳng lẽ chúng ta chỉ có thể cùng giàu có, không thể cùng khổ nạn sao? Không phải đã nói rồi, chuyện gì cũng phải cùng nhau đối mặt sao? Là anh không tốt, anh muốn nói với em sau khi anh tìm được một công việc mới. Đừng để em lo lắng cho anh. Không ngờ bây giờ công việc thực sự không dễ tìm lắm. Cũng là tôi không dùng lâu như vậy. Tôi chưa tìm được một công việc tốt. Tôi khuyến khích anh ấy, không tìm thấy thì tìm từ từ. Bây giờ tôi cũng biết tình hình bên ngoài đã khó rồi, luôn có thể vượt qua. Em sẽ ở bên anh. Vào bữa tối, tôi chợt nhớ ra cái tủ quần áo. Hỏi anh ấy đúng rồi, quần áo trong tủ quần áo của anh đâu rồi? Trần Hằng hỏi một chút, sau đó giải thích rằng đã lấy nó và làm mất nó. Không phải em không thích tôi hút thuốc sao? Bỏ rồi. Quần áo có mùi thuốc lá nên lấy hết đi. Tôi không nghĩ nó có ý nghĩa. Quần áo có mùi khói cũng không cần vứt đi. Rửa, phơi nắng, mùi khói không phải đã hết và rồi sao? Anh ấy đã vứt hết rồi. Toàn bộ quần áo trong tủ quần áo đều hết rồi. Ly Trì nói với tôi rằng anh ta đang nói dối. Tôi không ngủ được vào ban đêm, nhắm mắt suy nghĩ lung tung. Cho đến hơn 11 giờ, tôi cảm thấy người nằm bên cạnh đột nhiên động đậy. Trần Hằng nắm tay nắm chân đứng dậy. Tôi nhíu mắt, mơ hồ thấy anh ta đang lục tung tủ quần áo của mình. Ra khỏi tủ quần áo, buổi sáng cho hắn từ ban công, quần áo nhận được, rồi ra khỏi phòng ngủ. Hắn đi rồi. Nửa đêm, hắn cầm quần áo của mình ra ngoài làm gì? Tôi lặng lẽ đi theo hắn. Nhìn thấy anh ta, một mảnh giữa hai tầng không có ai để đi. Tôi vội vàng đi theo. Trong bóng tối, hắn ngồi xổm trên mặt đất, ném đống quần áo trong tay xuống đất. Lấy bật lửa ra, đốt cháy đống quần áo. Tôi lập tức nổi da gà khắp người. Nửa đêm, tại sao anh ta lại lén lút chạy xuống cầu thang sau lưng tôi, đốt hết quần áo của mình? Chắc anh ta có gì đó kỳ lạ. Tôi sợ anh ta phát hiện tôi về sớm. 10 phút nữa, anh ấy lại nằm bên cạnh tôi và ngủ thiếp đi. Tôi cảm thấy như đang nằm bên cạnh mình, người đã ngủ chung giường với tôi 3 năm. Lúc này, như người lạ. Trong phòng ngủ yên tĩnh có người đang la hét vợ. Em yêu, em có ở đó không? Là Trần Hằng, hắn lại đang nói chuyện trong giấc ngủ. Lần trước anh ấy nói chuyện trong giấc ngủ, anh ấy bảo tôi cứu vội vàng lắng nghe cẩn thận. Trần Hằng, em ở đây. Hắn vẫn cau mày, dường như toàn thân cố gắng mở miệng. Giấu quần áo của anh đi, đừng để anh ta tìm thấy quần áo của anh. Tôi không hiểu, vội vàng hỏi hắn. Hắn là ai? Không được lâu, hắn quá mạnh. Trần Hằng, nói rõ hơn một chút đi. Cái gì? Anh đi lâu quá. Ý anh ta là ai? Đừng để anh ta tìm thấy quần áo của anh. Giọng hắn càng lúc càng yếu đi, gần như không nghe được. Tôi nhận ra anh ấy có thể sẽ giống như lần trước, thức dậy bất cứ lúc nào. Vội vàng nằm xuống tiếp tục giả vờ ngủ. Quả nhiên sau một tiếng thở nặng nhọc, Trần Hằng ngồi dậy,
thấy tôi đang ngủ, lại nằm xuống. Tôi nhận ra, Trần Hằng tỉnh táo và Trần Hằng nói chuyện với tôi trong giấc ngủ. Rất có thể là hai, một người đang điên cuồng tìm quần áo của mình, sau đó đốt. Một người đang khuyên tôi nên giấu quần áo, đừng để hắn tìm thấy. Nhưng quần áo của anh ta không phải anh ta lấy hết đi đốt sao? Lúc này tôi chợt nhớ ra, dưới gầm giường hình như còn có một ít quần áo cũ của chồng. Những bộ quần áo này có tác dụng gì? Tại sao một cái phải cháy, một cái muốn tôi giấu đi? Sáng ngày mùng 4, tôi vừa mới dậy, cái gọi là Trần Hằng kia của nhiên không thể chờ được hỏi tôi, vợ, ở nhà còn quần áo nào anh từng mặc không? Tôi giả vờ như không có gì xảy ra. Không phải tất cả anh vứt đi sao? Sao thế? Mặt anh ta tối sầm lại. Không sao, chỉ là nghĩ nếu quyết định vứt đi thôi, cứ vứt hết đi. Lời giải thích của anh ấy rõ ràng là rất xa vời. Tôi tiếp tục giả ngu. Quần áo đều ở trong tủ quần áo rồi. Anh rất thích gọn gàng, quần áo không bao giờ vứt bừa bãi. Nghĩ lại đi, chắc chắn tất cả đều ở trong tủ quần áo. Có đặt ở chỗ khác không? Tôi ngồi trên giường, không dám động đậy. Hồi hộp quá, sợ hắn phát hiện bên dưới giường của chúng tôi còn có quần áo này. Thật sự không còn nữa. Anh ấy cười và nhìn chằm chằm vào tôi. Tại sao mặt em đột nhiên đỏ như vậy? Có phải đang nói dối anh không? Người ta nói rằng những người tự tử bằng cách ném nồi không bao giờ có thể tái sinh, hoặc là làm mà nước, mãi mãi lặp lại nỗi đau khi chết đuối. Em nói dối anh làm gì? Có cần thiết không? Anh còn nghĩ em cố tình giấu quần áo của anh. Hắn cười không có thì thôi. Anh ra ngoài tìm việc. Nói xong hắn liền ra cửa. Bây giờ tôi gần như chắc chắn, vừa rồi chắc chắn không phải là Trần Hằng thật sự, bởi vì Trần Hằng thật sự nhất định sẽ không quên. Dưới gầm giường có thể cất giữ, và cả quần áo của anh ấy nữa. Trần Hằng thật sự lúc này không biết bị mắc kẹt ở đâu. Điều duy nhất có thể cứu anh ấy bây giờ, giấu quần áo của anh ấy. Lúc này điện thoại của tôi đổ chuông. Tôi nhặt lên, đó là một giọng nói quen thuộc, chị dâu. Tôi lạnh lùng, có thể đến hồ không? Hồ Matsuyama, đó là nơi chồng tôi câu cá vào tối thứ Bảy tuần trước. Trần Hằng giả đó từng nói, Lương Nghị đã chụp rất nhiều ảnh của tôi, âm mưu chống lại tôi. Tôi tin rằng đây đều là những lời nói dối của Trần Hằng. Lương Nghị nhất định biết chuyện gì đã xảy ra. Tôi lập tức đi đến hồ. Lương Nghị đứng bên hồ chờ tôi, gặp tôi, vội hỏi chị dâu tôi. Tôi thấy cô đã xóa WeChat của tôi rồi, điện thoại cũng bị chặn. Tôi không muốn làm phiền cô nữa, nhưng tôi càng nghĩ về nó, tôi càng cảm thấy không ổn. Tôi quyết định đổi số khác gọi điện thoại hỏi xem. Đúng rồi chị dâu, anh Hằng, anh ấy ổn chứ? Tôi trực tiếp hướng về phía bờ sông của anh ta. Tôi nghi ngờ người đã yêu cầu anh thuốc lá đêm đó không còn là anh trai của anh nữa. Lương Nghị giật mình, không phải anh Hằng, vậy anh ta là ai? Tôi cũng không biết, nhưng từ những hành động của hắn, tôi có thể xác định người trở về không phải là Trần Hằng. Lương Nghị, hãy suy nghĩ kỹ lại đi. Hôm đó anh đi câu cá, có gặp ai khả nghi không? Hoặc là không nhớ có gì đáng ngờ? Đột nhiên hắn lần sau nghĩ tới cái gì. Đúng rồi, tôi nhớ ra rồi, đêm đó anh trai câu cá từng bắt được một chiếc áo thun giản dị. Tôi tưởng là ai, mất rồi, tôi để anh trai vứt đi. Anh trai không ném, họ vặn khô quần áo và bỏ vào túi, nói có thể dùng để lau xe. Lúc đó tôi cũng không nghĩ nhiều. Sau đó trên đường về, anh trai giống như một người đã thay đổi. Tôi chợt nhớ ra một câu nói lưu truyền trong vòng bạn bè câu cá của chúng tôi. Tôi nghe xong trái tim lập tức treo đến cổ họng. Nói gì? Lương Nghị thần bí nói cho tôi biết. Tôi cũng nghe một người bạn câu cá cũ nói, người ta nói rằng người tự tử bằng cách ném nồi, nó không bao giờ có thể được tái sinh, hoặc là làm bóng ma nước, mãi mãi lặp lại nỗi đau khi chết đuối, hoặc là tìm người thay thế để thay thế người thân của họ. Tôi không thể chịu đựng được khi thấy họ tiếp tục đau khổ sau khi chết. Sẽ đi qua một số cửa lạch, ném quần áo họ mặc trước khi chết xuống nước. Một khi bị cái nào xui xẻo quỷ cằn nhằn, sẽ bị cướp. Tôi càng nghe càng cảm thấy sợ hãi, đều đúng như hắn nói. Vậy người chồng trong mộng kêu tôi cứu anh ta, giờ này đang thay người chịu đựng nỗi đau chết đuối vô hạn. Khổ. Tôi lập tức mở điện thoại, bắt đầu tìm kiếm các từ khóa như tự tử ở hồ. Chắc chắn tin tức đầu tiên xuất hiện là vài tháng trước. Một người đàn ông trung niên vì ly hôn, nhất thời không nghĩ ra được ở hồ tự sát. Tin tức cũng kèm theo hình ảnh được trục vớt, mặt người bị khảm, nhưng có thể nhìn thấy rất rõ ràng quần áo nạn nhân mặc trước khi chết. Đó là một chiếc áo thun giản dị. Tôi cho Lương Nghị xem ảnh, khuôn mặt của hắn đột nhiên trắng bệch. Anh Hằng hôm đó nhặt được là chiếc áo phông giản dị này. Chị dâu, anh Hằng sẽ không thật sự bị quỷ nước ám phải không? Lương Nghị, anh có thể gọi điện hỏi bạn câu cá của anh không? Gặp phải tình huống này, có cách nào để giải không? Tôi cầu xin anh giúp Trần Hằng. Cả hai người thân của chúng tôi đều không ở bên cạnh. Tôi thực sự không biết phải nhờ ai giúp. Chị dâu, chị yên tâm. Anh trai và tôi có mối quan hệ sắt đá như vậy. Anh ấy đã ra ngoài, tôi sẽ làm mọi thứ có thể. Như vậy cô chờ một chút, tôi sẽ gọi điện hỏi. Sau đó Lương Nghị đi sang một bên, gọi cho bạn câu cá hiểu biết của anh ấy. Một lát sau, hắn gọi điện thoại xong đến nói Trần Hằng đã được cứu.
Cô quay lại trước để tìm Trần ban đầu, mảnh ngụy trang mà hắn vớt lên, áo phông và đốt nó đi. Có thể đuổi con ma nước cướp nhà đi. Sau đó mặc cho anh ta quần áo của riêng mình. Không lâu đâu, nguyên bản Trần Hằng sẽ trở lại trong thân thể của mình. Tôi vội về nhà, đi tìm cái áo thun giản di mà hắn nói. Hắn nói nhìn thấy Trần Hằng nhét vào trong túi. Tôi đi lục túi cốc câu cả áo lạnh, lật xuống dưới cùng, quả nhiên tìm thấy một cái áo thun giản di. Tôi nhanh chóng làm theo phương pháp áo lạnh nói, lấy bật lửa đặt quần áo. Nhưng chiếc váy đó vẫn không sáng, đặt trong túi nhựa mấy ngày vẫn còn ướt. Tôi đặt mấy lần mà không được. Tôi vội chạy vào nhà vệ sinh lấy máy sấy tóc thổi. Thổi đến một nửa, tôi đột nhiên nghe thấy tiếng cửa nhà. Trần Hằng già kia đã trở lại rồi. Nếu anh ta phát hiện ra tôi đốt quần áo, tôi sẽ chết. Tôi nhanh chóng đóng cửa nhà vệ sinh lại và khóa lại. Tiếp tục thổi quần áo. Ngay sau đó giả vờ bắt đầu gõ cửa nhà vệ sinh. Em yêu, em làm gì trong đó vậy? Máy sấy tóc trong tay tôi không dừng lại. Anh ấy nói tôi vừa tắm xong và đang thổi tóc. Và tôi chợt nhận ra, tôi vừa lục túi của anh ta và quên đóng gói. Bây giờ túi vẫn còn nằm trên mặt đất. Khóa kéo đã mở hết rồi. Hắn về nhà chắc chắn sẽ nhìn thấy. Chắc chắn rồi. Anh ta hỏi tôi tại sao lại khóa cửa khi thổi tóc. Hắn bắt đầu điên cuồng xoay tay nắm cửa. Phát hiện không xoay được vội, bắt đầu đạp cửa. Mở cửa ra, nghe thấy không? Em chán sống rồi, phải không? Em đã làm gì? Hắn ở ngoài kia đang chửi bới tôi. Vừa chửi vừa đấm mạnh vào cửa. Tôi vội thắp sáng một nửa số áo thun giản di đã khô, đặt xong ném vào chậu rửa mặt. Foreman đã hát bên ngoài nhà vệ sinh. Hình như là cảm ứng được cái gì đó, chửi tôi bên ngoài. Tôi sẽ giết cô. Mở cửa cho tôi sẽ đưa cô tới chỗ ông chồng chết tiệt của cô. Khi quần áo bị cháy hết, tiếng chửi thề của hắn cũng càng ngày càng yếu ớt. Cuối cùng, tôi nghe thấy một tiếng động bên ngoài. Tôi ngập ngừng mở cửa, phát hiện Trần Hằng đã ngã trên mặt đất bất tỉnh. Tôi gọi hắn hoàn toàn không có phản ứng, nhưng hơi thở vẫn còn. Tôi vội vã từ dưới gầm giường lật ra một cái quần áo cũ của hắn, mặc vào. Quả nhiên không lâu, Trần Hằng hít một hơi thở tỉnh lại.